Ngày 31 tháng 7 năm 2021, Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa có công điện gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19. Theo đó, Thủ tướng yêu cầu các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung chỉ đạo thực hiện mạnh mẽ, quyết liệt, thực chất, hiệu quả các biện pháp cụ thể phòng chống dịch theo đúng chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã ban hành trong thời gian qua. Đặc biệt, công điện yêu cầu các địa phương thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 phải thực hiện nghiêm, nhất quán theo phương châm chỉ có thể thực hiện cao hơn, sớm hơn, phù hợp theo tình hình thực tiễn tại địa phương. Thủ tướng nhấn mạnh rằng, tuyên truyền rộng rãi, kiểm soát nghiêm ngặt và thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống, y tế để người dân an tâm, ai ở đâu, ở đấy. Tuyệt đối không để người dân di chuyển khỏi nơi cư trú từ sau ngày 31 tháng 7 tới khi hết giãn cách, trừ những người được chính quyền cho phép. Công điện yêu cầu lãnh đạo tỉnh, thành phố chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ nếu để người dân tự ý di chuyển ra khỏi địa phương mình. Đối với người dân đã rời khỏi tỉnh xuất phát đến địa bàn tỉnh khác, thì các tỉnh liên quan phải tổ chức đón, đưa về địa phương đích đến đảm bảo an toàn, tổ chức xét nghiệm, vận chuyển bằng xe ca, có thể bố trí xe tải, chở theo xe gắn máy của người dân nếu người dân di chuyển bằng xe gắn máy, thực hiện bàn giao đầy đủ, tổ chức cách ly, giám sát y tế theo đúng quy trình, không để dịch bệnh lây lan. Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày kể từ ngày kết thúc giãn cách xã hội theo công văn số 969. Đối với các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, chiều 26 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong vừa ban hành công văn khẩn về tăng cường các biện pháp giảm mật độ lưu thông trên đường. Trong đó yêu cầu mọi người dân trên địa bàn thành phố hạn chế tối đa ra đường, cơ sở kinh doanh phải đóng cửa từ 18 giờ đến 6 giờ hôm sau. Công văn cũng nêu rõ 5 trường hợp được lưu thông trong khung giờ giới hạn này áp dụng từ ngày 26 tháng 7 đến hết ngày 1 tháng 8. Cụ thể như sau: cấp cứu, các lực lượng làm công tác phòng chống dịch hoặc các lực lượng hỗ trợ theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch bệnh của cơ quan chức năng, chính quyền địa phương. Cán bộ, phóng viên, biên tập viên các cơ quan báo đài thực hiện nhiệm vụ chính trị trên địa bàn thành phố, bao gồm cả công tác phát hành báo. Lực lượng công nhân vệ sinh môi trường đô thị, xử lý sự cố về điện, nước, hệ thống thông tin và hạ tầng kỹ thuật. Các phương tiện vận chuyển hàng hóa thiết yếu, phương tiện đưa đón lực lượng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch, phương tiện đưa đón công nhân tại các doanh nghiệp đang thực hiện một cung đường, 2 điểm đến, phương tiện vận chuyển vật tư phục vụ sản xuất, hàng hóa xuất nhập khẩu. Các cửa hàng bán lẻ xăng dầu ở 12 cửa ngõ chính của thành phố. Tại buổi họp báo chiều tối 30 tháng 7 năm 2021, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức cho biết, Thành phố Hồ Chí Minh chủ trương tất cả người dân đang sinh sống tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ được tiêm vaccine COVID-19. Ông Dương Anh Đức cho biết, tối 29 tháng 7, Bộ trưởng Bộ Y tế đã ký công văn 6118 gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về việc tiêm vaccine trong thời gian thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16, trong đó cho phép thành phố tháo gỡ một số vướng mắc để tăng tiến độ tiêm vaccine. Chiều 30 tháng 7, Thành phố Hồ Chí Minh đã cụ thể hóa công văn 6118 khi ban hành văn bản triển khai. Trong đó, Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tiêm chủng cho tất cả các đối tượng từ 18 tuổi trở lên, vẫn duy trì ưu tiên tiêm chủng cho lực lượng y tế tuyến đầu, người cao tuổi, người có bệnh lý nền và đẩy nhanh tốc độ bao phủ tiêm chủng. Ông Dương Anh Đức nhấn mạnh, ngoài những đối tượng ưu tiên được tiêm trước đó, hiện giờ tất cả người dân đang sinh sống tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là đối tượng được tiêm. Trong tháng 8, sẽ cố gắng cơ bản tiêm bao phủ được 2/3 người trên 18 tuổi, dự tính khoảng 5 triệu liều. Về trình tự tiêm thì thành phố Thủ Đức và các quận huyện sẽ tổ chức sao cho phù hợp. Ông Dương Anh Đức cho biết về tiến độ tiêm chủng đợt 5, từ 14 giờ ngày 22 tháng 7 đến chiều 29 tháng 7, số lượng tiêm được là 452.339 người. Trong khi mục tiêu trong đợt 5 này, Thành phố Hồ Chí Minh phải tiêm được 930.000 liều, bây giờ đã đạt được trên 50%. Sau khi tiêm xong đợt 5, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai tiêm luôn đợt 6, không chờ. Về nguồn vaccine tiêm, ông Đức cho biết sẽ đến từ 2 nguồn. Thứ nhất, do Bộ Y tế tiếp tục phân bổ với cam kết tiêm tới đâu, hỗ trợ tiêm tới đó, bảo đảm liên tục. Nhiệm vụ của thành phố là tổ chức sao cho việc tiêm trôi chảy và tốc độ cao nhất có thể mà vẫn đảm bảo an toàn, không vi phạm các quy định khi thực hiện chỉ thị 16. Thứ hai là nguồn tài trợ. Và 10 giờ sáng 31 tháng 7, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp nhận thêm 1 triệu liều vaccine COVID-19 từ nhà tài trợ.
Bên cạnh đó, ông Đức cho biết thành phố Hồ Chí Minh sẽ huy động tối đa lực lượng y tế tham gia tiêm chủng, bao gồm cơ sở y tế công và tư. Điểm tổ chức tiêm vaccine gồm cố định và lưu động để đảm bảo việc tiêm vaccine COVID-19 tiếp cận đến đa ngóc ngách. Vừa có văn bản hướng dẫn việc di chuyển trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16 năm 2020 của Thủ tướng để phòng chống Covid-19. Theo đó, về hoạt động giao hàng, đội ngũ người giao hàng, shipper đảm bảo các đặc điểm nhận diện khi lưu thông trên đường như đồng phục, thùng hàng, logo doanh nghiệp, giấy thông hành của doanh nghiệp cấp cho shipper, ứng dụng quản lý đơn hàng. Đồng thời bổ sung bản tên thẻ cứng có hình, xác nhận của doanh nghiệp cho từng shipper và ứng dụng công nghệ nhận diện shipper thông qua mã QR code. Thực hiện băng đeo tay nền xanh đậm, kích thước ống đeo cao 20 cm, in chữ shipper màu trắng. Shipper được hoạt động từ 6 giờ đến 18 giờ mỗi ngày. Đáng chú ý, thành phố Hồ Chí Minh cho shipper di chuyển liên quận huyện và thành phố Thủ Đức khi vận chuyển hàng hóa thiết yếu cho người dân trong các khu phong tỏa, khu cách ly, cơ sở y tế, cơ sở thu dung, cơ sở điều trị bệnh nhân Covid-19. Thành phố Hồ Chí Minh cho phép người dân đi tiêm vaccine được ra đường sau 18 giờ. Giấy tờ gồm giấy mời hoặc tin nhắn điện thoại và thẻ, phiếu nhận diện, màu sắc thay đổi hàng ngày để người đi tiêm vaccine đeo trên ngực, phục vụ kiểm tra của lực lượng chức năng. Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho phép một số địa phương triển khai tiêm vaccine sau 18 giờ để đẩy nhanh tiến độ tiêm. Đối với trường hợp người dân đi chợ, siêu thị, chính quyền các xã, phường, thị trấn phát phiếu đi chợ, siêu thị, trong đó ghi rõ thời gian đi và các địa điểm chợ, siêu thị, cửa hàng gần nhất. Ngày 31 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ đồng ý giảm tiền điện cho người dân dùng điện sinh hoạt ở các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các quận huyện thành phố trực thuộc tỉnh, thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 tại thời điểm ngày 30 tháng 7 năm 2021. Mức hỗ trợ sẽ là giảm 15% tiền điện trước thuế VAT trên hóa đơn tiền điện cho các khách hàng dùng điện dưới 200 kWh mỗi tháng và giảm 10% tiền điện trước thuế VAT trên hóa đơn tiền điện cho các khách hàng dùng trên 200 kWh mỗi tháng. Thời gian giảm tiền điện là 2 tháng tại các kỳ hóa đơn tiền điện tháng 8 và kỳ hóa đơn tiền điện tháng 9 năm 2021. Bên cạnh các cơ sở cách ly y tế không thu chi phí đã được giảm tiền điện ở đợt 3, các cơ sở cách ly y tế người bị nhiễm hoặc nghi nhiễm COVID-19 có thu một phần chi phí của người đang cách ly y tế cũng sẽ được giảm 100% tiền điện.